Rừng này đẹp lắm này. Đi qua một cánh đồng rất là đẹp. Mấy con bò chúng ta đang đi vào một cái bãi rất là đặc biệt. Bãi này là bãi phía tây của bãi Hồng Vàng, Cô Tô. Chặng đường đi ra rất là đẹp. Tuy nhỏ nhưng mà ánh sáng luồn dưới những luồng những ok vừa đó rồi. Ui, quay trước cảnh hành trình này. Đây là chúng ta đang vượt biên ra ngoài đảo. Hết sức cẩn thận nhá, vượt Campuchia này cũng không phải là thank you.